Máy này dùng điện ngốn phải biết, nghe thì tưởng vậy mà không phải vậy anh ơi. Máy heat pump không đun nước bằng điện trực tiếp như bình nóng lạnh thông thường. Nó hoạt động theo nguyên lý trao đổi nhiệt, dùng điện chỉ để chạy máy nén, còn nhiệt thì lấy từ không khí xung quanh. Tỷ lệ tiêu thụ điện chỉ khoảng 1 phần điện để tạo ra 3 đến 4 phần nhiệt, nên tiết kiệm điện hơn bình nóng lạnh truyền thống gấp 3-4 lần. Nhiều khách hàng nhà biệt thự dùng 4 đến 5 phòng tắm vẫn bảo rằng tiền điện tháng đó chẳng nhích lên mấy đồng. Tóm lại, điện thì ngốn ít mà nước nóng lại dồi dào. Quý anh chị quan tâm sản phẩm nước nóng tổng, hãy inbox để Ecomax tư vấn nhiều hơn. Em xin cảm ơn.